Hello, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay Khánh Linh sẽ hướng dẫn mọi người đếm nhịp từng bước bài Sapa nơi gặp gỡ đất trời. Trong bài này chúng ta gồm có một tổ hợp dạo và bốn tổ hợp động tác. Sau đây xin mời mọi người cùng bắt đầu vào bài tập. Chúng ta cùng đến với tổ hợp dạo. Chúng ta sẽ bắt đầu bằng chân phải trước. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đếm nhịp tổ hợp động tác thứ nhất. Chúng ta sẽ bắt đầu đi sang bên phải trước. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 2, 3, 4, 5, 6. Chúng ta cùng làm lại một lần nữa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tổ hợp thứ hai, chúng ta sẽ bắt đầu đi sang bên phải trước. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tổ hợp động tác thứ ba, chúng ta sẽ đi lên phía trước bắt đầu bằng chân trái. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chúng ta làm lại một lần nữa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8. Tổ hợp động tác thứ tư, chúng ta sẽ bắt đầu bằng bên trái trước. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Thu về 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Thu về 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chúng ta làm lại một lần nữa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Thu về 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Thu về 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bây giờ Khánh Linh sẽ đi đếm mô từ đầu đến cuối bài. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vừa rồi Khánh Linh đã hướng dẫn mọi người đếm nhịp xong bài Sapa nơi gặp gỡ đất trời. Và bây giờ xin mời mọi người cùng vào phần khớp nhạc.
dòng suối dập dìu sắc màu chợ phiên, ngọt ngào cành lê em hái, đào xuân chùm chim anh say ngập ngừng sương răng lôi phố xôn xa hàng nhịp vây đung đưa vang tiếng hẹn chàng trai xuống chợ hẹn gặp ai mà sao vui thế tiếng đàn môi em nói điều gì cho ta ngồi bên nhau đêm nay xa ba chiều nghiêng huyền thoại mặt trời mọc lên từ má em phố nhỏ hiện lên từ trong mây ơi xa gặp cỡ đất trời bốn mùa hoa trái và mùa con trai hát gọi con gái đắm say phiên chờ anh về cùng ai về